Hello, welcome back to our lesson. Chào mừng các em đã quay trở lại với bài học hôm nay. Bài hôm nay của chúng ta là phần skill 2. Và bài hôm nay không có từ mới nên chúng ta sẽ vào bài học ngay nhé. 1. An old man is talking about his school days. Listen and decide if the statements are true, false or not given. Một người đàn ông lớn tuổi đang nói về những ngày đi học của ông ấy. Nghe và quyết định xem những câu này đúng, sai hoặc là không được đưa thông tin. 1. The school had classes for different age groups. Trường học đã có các lớp học cho các nhóm tuổi khác nhau. 2. All the subjects were taught by one teacher. Tất cả các môn học đã được dạy bởi một giáo viên. 3. Some students didn't wear shoes to school. Một vài học sinh đã không mang giày tới trường. 4. Students didn't have exams because they would cost too much. Học sinh đã không có các kỳ thi bởi vì chúng có thể tốn phí rất cao. 5. Students could talk to their teacher whenever they wanted to. Học sinh có thể nói chuyện với giáo viên bất cứ khi nào họ muốn. 6. The teacher didn't give students any homework. Giáo viên đã không cho học sinh bất cứ bài tập về nhà nào. Bây giờ chúng ta sẽ nghe một lượt lần thứ nhất, sau đó chúng ta sẽ nghe lại lần thứ hai để có thông tin chi tiết nhé. Listening. Activity 1. An old man is talking about his school days. Listen and decide if the statements are true, false, or not given. I went to a village school. In fact, there was only one classroom for 15 students of different ages, both boys and girls, and one teacher who taught everything. The school didn't have a name, so we just called it our school. We used to walk to school. Some children went barefooted. At school, we learnt to read and to write. We also learnt a little maths and history. There were no science lessons, and we didn't have exams either. Although our school was small, it had strict rules. We had to behave ourselves. We stood up and bowed to greet our teacher at the start of every lesson. We could talk only when we were allowed to. However, we had no homework and no extra classes. I had a lot of time to play outside and to help my parents in the house. I loved my school and those school days. Bây giờ chúng ta sẽ nghe lại lần 2 để có thông tin chi tiết nhé. I went to a village school. In fact, there was only one classroom for 15 students of different ages. I went to a village school. In fact, there was only one classroom for 15 students of different ages. Tôi đã đi học ở một ngôi trường làng. Trên thực tế, chỉ có một lớp học cho 15 học sinh ở các độ tuổi khác nhau. Như vậy ở câu 1 nói là The school had classes for different age groups. Là trường đã có các lớp học cho các nhóm tuổi khác nhau. Thì câu này là sai. Chúng ta tích vào cột false. Và chúng ta sẽ đưa thông tin để giải thích vì sao nó sai. Câu 1 sai. Chúng ta có thể đưa thông tin là there was only one classroom. For 15 students. So different ages.
Chỉ có một lớp học cho 15 học sinh ở các độ tuổi khác nhau. Both boys and girls, and one teacher who taught everything. Both boys and girls, and one teacher who taught everything. Cả nam và nữ, và một giáo viên đã dạy tất cả các môn. Đã dạy tất cả mọi thứ. Everything là tất cả mọi thứ. Thế câu 2 ở đây là all the subjects were taught by one teacher. Tất cả các môn học đã được dạy bởi một giáo viên. Thì câu này đúng. Với trong đoạn ghi âm nói là một giáo viên dạy tất cả mọi thứ. The school didn't have a name, so we just called it our school. We used to walk to school. Some children went barefooted. The school didn't have a name, so we just called it our school. We used to walk to school. Some children went barefooted. Trường học không có tên, vì vậy chúng tôi chỉ đơn giản gọi nó là trường của chúng tôi. Chúng tôi đã đi bộ tới trường, và một vài đứa trẻ thì đi chân trần. Vậy câu thứ 3 là một vài học sinh đã không mang giày tới trường, thì câu này cũng là đúng. Đi chân không tới trường, đi chân trần tới trường. At school, we learnt to read and to write. We also learnt a little maths and history. At school, we learned to read and to write. Ở trường, chúng tôi đã học đọc và học viết. We also learned a little maths and history. Chúng tôi cũng học một chút toán và lịch sử. There were no science lessons, and we didn't have exams either. There were no science lessons, and we didn't have exams either. Không có các môn khoa học, và chúng tôi cũng không có các kỳ thi. Như vậy ở câu thứ 4 là những học sinh đã không có các kỳ thi bởi vì chúng có thể tốn phí rất nhiều. Câu này chúng ta sẽ tích vào cái not given là không được đưa thông tin. Bởi vì không có thông tin nói gì về cái việc chi phí cả. Chúng ta bổ sung thông tin vì sao chúng ta chọn đáp án là not given. The recording didn't mention anything about cost. Là đoạn ghi âm đã không đề cập đến bất cứ thứ gì về chi phí. Although our school was small, it had strict rules. We had to behave ourselves. Although our school was small, it had strict rules. We had to behave ourselves. Mặc dù trường của chúng tôi nhỏ, nhưng nó có các quy tắc nghiêm ngặt. Chúng tôi đã phải tự ứng xử. We stood up and bowed to greet our teacher at the start of every lesson. We stood up and bowed to greet our teacher at the start of every lesson. Chúng tôi đã đứng dậy và cúi chào giáo viên của chúng tôi ở đầu mỗi giờ học. We could talk only when we were allowed to. We could talk only when we were allowed to. Chúng tôi có thể nói chỉ khi chúng tôi được phép nói. Như vậy câu thứ 5 ở đây nói là students could talk to their teacher whenever they wanted to. Học sinh có thể nói với giáo viên của họ bất cứ khi nào họ muốn. Câu này sai bởi vì là ở trong đoạn ghi âm nói là chúng tôi có thể nói chỉ khi chúng tôi được phép nói. Không phải là thích nói là nói. Câu này là sai. Và chúng ta sẽ ghi thông tin
Giải thích tại sao là sai. They could talk to their teacher only when they were allowed to. Họ có thể nói chuyện với giáo viên của họ chỉ khi họ được phép. However, we had no homework and no extra classes. However, I had no homework and no extra classes. Tuy nhiên, chúng tôi không có bài tập về nhà và không có các lớp học thêm. Vậy thì câu thứ 6 là The teacher didn't give students any homework. Là giáo viên đã không cho học sinh bất cứ bài tập về nhà nào. Thì câu này là đúng. I had a lot of time to play outside and to help my parents in the house. I loved my school and those school days. I had a lot of time to play outside and to help my parents in the house. Tôi đã có rất nhiều thời gian để chơi ở bên ngoài và giúp đỡ bố mẹ của tôi ở nhà. I love my school and those school days. Tôi yêu ngôi trường của tôi và những ngày tháng đi học đó. Cô sửa lại mấy cái thứ tự của mấy cái câu này, cô nhầm, cô viết thành 1, 2, 3. Đây là câu 4. Câu 1 là sai, câu 4 là không có thông tin. Và đây là câu 5. Câu 1, câu 4, câu 5. 2. Listen again and fill the blanks with the correct information. Nghe lại và điền vào các khoảng trống với thông tin đúng. 1. Number of students. Số học sinh. Số học sinh là chúng ta thấy chỉ có một lớp cho 15 học sinh ở các độ tuổi khác nhau. Thì số học sinh ở đây sẽ là 15. 15. 2. Some students went to school. Một vài học sinh đến trường như thế nào đó. Chúng ta điền thông tin ở đây là chân trần. Một vài học sinh đi chân trần đến trường là barefooted. Barefooted. 3. Lessons focused on reading, writing, and. Các bài học thì tập trung vào việc đọc, việc viết. Ở trong đoạn ghi âm thì chúng ta nghe thấy là ông ấy nói là ông ấy đến trường, ông ấy học đọc, học viết. Và ông ấy được học một chút toán và lịch sử. Vậy chỗ này chúng ta điền đây là toán và lịch sử. Maths and history. For the school was small but it had. Trường học thì nhỏ nhưng mà nó có cái gì đó. Trường học nhỏ nhưng mà có các quy tắc nghiêm ngặt. Has strict rules. Strict là nghiêm ngặt, rules là các quy tắc. 5. The students had no homework. No. Học sinh không có bài tập về nhà, không có cái gì nữa. Không có các lớp học thêm. Extra classes. 3. Make a list of the facilities you are using for your studies nowadays. Then tick the ones you think were not available about 20 years ago.
Lập một danh sách những tiện nghi mà bạn đang sử dụng cho việc học tập ngày nay, sau đó tích vào những thứ bạn nghĩ không sẵn có vào khoảng 20 năm trước đây. Present facilities for studies. Trình bày những phương tiện giúp cho việc học. Chúng ta có thể liệt kê danh sách ở đây. Ở đây người ta cho 3, nhưng còn chúng ta có thể liệt kê nhiều hơn. Đầu tiên chúng ta phải kể ngay đến là cái máy tính. Computer. Computer. Projector, cái máy chiếu. Tiếp theo là máy tính xách tay, laptop. Điện thoại thông minh, smartphone. Bây giờ chúng ta tích vào những cái thứ mà chúng ta nghĩ là 20 năm trước đây nó không có. Có nghĩa là 20 năm trước đây là không có tất cả những thứ này. Mình tích vào đây. For choose one facility which was not available 20 years ago and write a short description of how students in the past studied without that facility. Chọn một tiện nghi mà không sẵn có 20 năm trước đây và viết một mô tả ngắn về cách những học sinh trong quá khứ đã học mà không có cái phương tiện đó. In your writing, you should include. Trong bài viết của bạn, bạn nên bao gồm what facility it is. Phương tiện đó là gì? What it is used for. Nó được sử dụng cho việc gì? How students did the job in the past when they didn't have it. Những học sinh đã làm nhiệm vụ hoặc là làm công việc như thế nào trong quá khứ khi họ không có nó. How you feel about the change. Bạn cảm nghĩ như thế nào hoặc là bạn cảm thấy như thế nào về sự thay đổi. Bài gợi ý như sau. Nowadays, it becomes more convenient for students to study with help of a computer that connected to the internet. It is easier and quicker to search for the information that they need to do a project. While students of 20 years ago couldn't do the same. When they got an assignment as a project, they had to go to a library to search by reading many kinds of books or ask someone for the information. They had to take notes of useful information and then wrote the draft. After that, they rewrote it for submission. I can't imagine how inconvenient it is when we don't have a help of a computer for study. Ngày nay, nó trở nên thuận tiện hơn đối với những học sinh để học tập với sự trợ giúp của một chiếc máy tính mà được kết nối với Internet. Nó dễ dàng và nhanh chóng hơn để tìm kiếm thông tin mà họ cần để làm một dự án, trong khi những học sinh của 20 năm về trước không thể làm điều tương tự. Khi họ nhận một nhiệm vụ làm một dự án, họ đã phải đến thư viện để tìm kiếm bằng cách đọc nhiều cuốn sách hoặc là hỏi ai đó để có được thông tin. Họ đã phải ghi chép những thông tin hữu ích và viết một bản nháp. Sau đó họ đã viết lại nó để nộp. Tôi không thể tưởng tượng được nó bất tiện như thế nào khi mà chúng ta không có sự trợ giúp của một chiếc máy tính cho việc học tập. We've just finished our lesson. Thank you for joining and supporting. Don't forget to subscribe my YouTube channel to get more free lessons. Thanks so much. Bye bye.